The tracks in the snow. Mom, is it going to snow today? Alex's 4-year-old son, Ever, asked for the third time that day. No, baby, not today. She answered as she put another plate into the dishwasher. Never mind that it was the middle of June. She had tried explaining the seasons and the weather conditions needed for snow to form too many times to count. Her preschooler, however, remained unimpressed with her scientific explanations and continued his hopeful inquiry day after day. And never mind that even if it was the middle of winter, they lived in southwest Florida. The last time it had snowed even remotely close to their little town was 1899. But this had proved an even more futile conversation. Well, it doesn't snow in Florida, ever. She had answered him on another occasion when he had asked the expected question, it never snows in Florida? He asked, perplexed, no. Well, I guess it does every once in a while, but only way up in the northern part of the state. But we live in the States. Ever had answered, proud of himself for recalling what he had been learning in preschool. Yes, we live in the United States. But it only snows once in a great while in our state, which is Florida. She said unsuredly, starting to feel the confusion she was causing. He thought about this for a minute, then declared with mounting excitement, so, it doesn't snow in the United States, but it does sometimes snow in Florida, which is where we live, so it could snow today. He ended his little monologue with a little jump of enthusiasm that Alex could not bring herself to diffuse. So she resigned herself to the fact that she would be asked if it would snow every day for the rest of her life, and contented herself with planning a trip for them for the winter, somewhere in the United States where it did in fact snow on a regular basis. Her brother lived in Michigan. He always talked about how nice it would be if she lived closer. She was planning on surprising Ever with a trip to see them for Christmas where he could finally see snow. Or earlier, depending on how long her nerves could handle the daily weather forecast requests. She thought the excitement of seeing snow may also help him accept the news that they themselves would be moving to Michigan. Can I go play outside? Ever asked, waking her from her thoughts of their move. Sure thing, just don't go into the wild without me, okay? I'll be out there in just a minute after I finish up here, she said, reaching for more dishes. She smiled faintly as she watched him skip out the back door. He reminded her so much of his father, who had passed away just a year ago. Their backyard had been one of his last home improvement projects before he had gotten too sick to work. I want our kids to be able to enjoy being outside as much as possible, he said when he started the project. He loved the outdoors, and he had loved living in Florida. You can literally be outside in paradise every day, he would tell people. When others would complain about the heat, humidity, and storms that defined their region and only escalated as spring and summer rolled around. He would top the Scandinavian quote, there is no such thing as bad weather, only bad clothes. Then, he would add with a wink, and bad attitudes. It's only when you see how nature works together that you begin to see her beauty, even in her most severe phases. He had put his soul into building their backyard. It was their own secret garden with pathways and arbors. He included plenty of room for Ever to run and special places for him to climb and explore. He had carefully landscaped with native plants and trees, with special places built in to accommodate the local wildlife. He installed bird baths and feeders, special plants that he knew would attract pollinators. Even a bat house was erected. He left a couple dead trees that were far enough away from the house not to be a hazard, knowing that they were popular with woodpeckers and bees and many others looking for shelter. He had also left a large area in the back of their property to be wild, he had said. In case a panther decides to visit, he will feel more safe if I leave something for him to hide in. The endangered and elusive Florida panther rarely made an appearance anywhere anymore, but Scott's hope was contagious. Once you made your way through the thick saw palmettos and pine trees toward the very back of the wild, as they came to call it, there was a small lake. It was their own subtropical paradise. It was Scott's favorite part of the property. He would often take Ever back to the lake and they would look for the magnificent wading and water-loving birds. The anhinga, the great egret, and blue heron were frequent visitors. In the cooler months, they could find the wood stork or catch a pink glimpse of the spoonbill scavenging in the shallower, wet parts of the property. Their friends thought they were crazy for leaving Sue. Đường đi trong tuyết mẹ ơi, hôm nay có tuyết rơi không? Cậu con trai 4 tuổi của Alex Ever đã hỏi lần thứ 3 vào ngày hôm đó. Không em yêu, không phải hôm nay, cô trả lời khi đặt một chiếc đĩa khác vào máy rửa bát.
Đừng bận tâm rằng đó là giữa tháng 6. Cô đã cố gắng giải thích các mùa và điều kiện thời tiết cần thiết để thuyết hình thành quá nhiều lần. Tuy nhiên, đứa trẻ mẫu giáo của cô vẫn không ấn tượng với những lời giải thích khoa học của cô và tiếp tục cuộc tìm hiểu đầy hy vọng của mình ngày này qua ngày khác. Và đừng bận tâm rằng ngay cả khi đó là giữa mùa đông, họ vẫn sống ở Tây Nam Florida. Lần cuối cùng tuyết rơi ngay cả khi ở gần thị trấn nhỏ của họ là năm 1899. Nhưng điều này đã chứng minh một cuộc trò chuyện thậm chí còn vô ích hơn. Chà, không bao giờ có tuyết ở Florida, cô đã trả lời anh vào một dịp khác khi anh hỏi câu hỏi mong đợi. Ở Florida không bao giờ có tuyết, anh bối rối hỏi, không, chà, tôi đoán là thỉnh thoảng nó vẫn xảy ra nhưng chỉ xảy ra ở phần phía bắc của bang. Nhưng chúng tôi sống ở Hoa Kỳ, đã từng trả lời tự hào về chính mình vì đã nhớ lại những gì mình đã được học ở trường mầm non. Có, chúng tôi sống ở Hoa Kỳ, nhưng thỉnh thoảng nó mới có tuyết rơi ở bang của chúng tôi, đó là Florida. Cô ấy nói một cách không chắc chắn và bắt đầu cảm thấy sự bối rối mà cô ấy đang gây ra. Anh ấy nghĩ về điều này trong một phút, sau đó tuyên bố với niềm phấn khích tột độ, vì vậy, ở Hoa Kỳ không có tuyết nhưng đôi khi có tuyết ở Florida, nơi chúng tôi sinh sống. Vì vậy hôm nay có thể có tuyết. Anh kết thúc đoạn độc thoại nhỏ của mình bằng một chút nhiệt tình mà Alex không thể làm cho mình lan tỏa được. Vì vậy, cô cam chịu sự thật rằng cô sẽ được hỏi liệu có tuyết rơi mỗi ngày trong suốt quãng đời còn lại của mình hay không, và tự mãn nguyện với việc lên kế hoạch cho một chuyến đi cho họ vào mùa đông, một nơi nào đó ở Hoa Kỳ nơi thực tế có tuyết rơi. Một cách thường xuyên, anh trai của cô sống ở Michigan, anh ấy luôn nói về việc sẽ tốt biết bao nếu cô ấy sống gần hơn. Cô đang lên kế hoạch gây ngạc nhiên cho Ever với một chuyến đi đến gặp họ vào dịp Giáng sinh, nơi cuối cùng anh cũng có thể nhìn thấy tuyết. Hoặc sớm hơn, tùy thuộc vào thời gian dây thần kinh của cô ấy có thể xử lý các yêu cầu dự báo thời tiết hàng ngày. Cô nghĩ rằng sự phấn khích khi nhìn thấy tuyết cũng có thể giúp anh ta chấp nhận tin rằng bản thân họ sẽ chuyển đến Michigan. Tôi có thể ra ngoài chơi không? Đã bao giờ hỏi, đánh thức cô khỏi suy nghĩ về việc di chuyển của họ. Chắc chắn rồi, đừng đi hoang mà không có tôi, được không? Tôi sẽ ra ngoài đó chỉ sau một phút sau khi tôi hoàn thành ở đây, cô nói, với lấy thêm các món ăn. Cô cười nhạt khi nhìn anh đi ra cửa sau. Anh khiến cô nhớ đến cha anh, người đã qua đời chỉ một năm trước. Sân sau của họ là một trong những dự án cải tạo nhà cuối cùng của anh ấy trước khi anh ấy ốm quá không thể làm việc được. Tôi muốn những đứa trẻ của chúng tôi có thể tận hưởng cuộc sống bên ngoài càng nhiều càng tốt, anh nói khi bắt đầu dự án. Anh ấy yêu thích các hoạt động ngoài trời, và anh ấy thích sống ở Florida. Bạn thực sự có thể ở bên ngoài thiên đường hàng ngày, anh ấy nói với mọi người. Khi những người khác phàn nàn về cái nóng, độ ẩm và những cơn bão đã xác định khu vực của họ và chỉ leo thang khi mùa xuân và mùa hè xoay quanh, anh ấy sẽ nhắc đến câu nói của người Scandinavia, không có cái gọi là thời tiết xấu, chỉ có quần áo xấu. Sau đó, anh ta sẽ thêm vào bằng một cái nháy mắt và thái độ tồi tệ. Chỉ khi bạn nhìn thấy cách nature hoạt động cùng nhau, bạn mới bắt đầu thấy được vẻ đẹp của cô ấy, ngay cả ở những khuôn mặt khắc nghiệt nhất của cô ấy. Anh ấy đã đặt tâm hồn của mình vào việc xây dựng sân sau của họ. Đó là khu vườn bí mật của riêng họ với những lối đi và vòng cây. Anh ấy bao gồm rất nhiều chỗ cho Ever chạy và những nơi đặc biệt để anh ấy leo trèo và khám phá. Ông đã cẩn thận tạo cảnh quan với các loài cây bản địa và cây cối, với những nơi đặc biệt được xây dựng để phù hợp với động vật hoang dã địa phương. Ông đã lắp đặt các bồn tắm và máng ăn cho chim, những loại cây đặc biệt mà ông biết sẽ thu hút các loài thụ phấn, thậm chí một ngôi nhà rơi đã được dựng lên. Anh ta để lại một vài cây chết cách nhà đủ xa để không gây nguy hiểm. Biết rằng chúng rất phổ biến với chim gõ kiến, ong và nhiều loài khác đang tìm nơi trú ẩn. Ông cũng đã để lại một khu vực rộng lớn ở phía sau tài sản của họ để trở thành hoang dã như ông đã nói. Trong trường hợp một con báo quyết định đến thăm, anh ấy sẽ cảm thấy an toàn hơn nếu tôi để lại thứ gì đó cho anh ấy giấu trong đó. Loài báo Florida Panther có nguy cơ tuyệt chủng và khó nắm bắt hiếm khi xuất hiện ở bất cứ đâu nữa. Nhưng niềm hy vọng của Scott rất dễ lây lan. Một khi bạn đi qua những vòng cây dày và những cây thông về phía sau của vùng hoang dã theo cách gọi của họ, có một cái hồ nhỏ. Đó là thiên đường cận nhiệt đới của riêng họ. Đó là phần yêu thích của Scott trong tài sản. Anh ấy thường đưa Ever trở lại hồ và họ sẽ tìm kiếm những con chim yêu nước và lội nước tuyệt vời. Aninga, cò lớn và diệt xanh là những vị khách thường xuyên đến thăm. Vào những tháng mát mẻ hơn, họ có thể tìm thấy cỏ gỗ hoặc nhìn thoáng qua màu hồng của loài bọ thìa đang nhặt rác trong những phần nông hơn và ẩm ướt của khu nhà. Bạn bè của họ nghĩ rằng họ thật điên rồ khi rời bỏ